Nước thải sinh hoạt của công ty trách nhiệm hữu hạn May Vieba cần được thu gom xử lý đạt yêu cầu trước khi xả ra môi trường. Đặc điểm của nước thải từ Viva, đặc biệt là từ phần nước thải sinh hoạt ấy, thì nó có cái đặc trưng là xả ra gián đoạn. Chính vì vậy mà cái quy trình công nghệ đây cũng tiếp cận theo cái hướng gián đoạn. Thế còn chế độ làm việc theo từng mẻ ấy, thì khi nào có nước đầy thì các hệ thống mới kích hoạt để làm việc. Cho nên kể cả về cái diện tích mặt bằng thì cái hệ thống làm việc gián đoạn nó có ưu việt hơn rất là nhiều. Nó có thể tiết kiệm khoảng 1/3 diện tích. Nước sau khi xử lý được tận dụng phục vụ cho các mục đích như tưới cây. Ngoài ra, có thể sử dụng cho các công việc khác như rửa đường, vệ sinh nhà xưởng. Làm việc lâu năm tại công ty đến tuổi trung niên, chị Vũ Thị Mỹ khó có thể cạnh tranh năng suất với những nhân viên khác. Tận dụng nguồn nước cũng như bùn thải đã qua xử lý có đủ tiêu chuẩn. Doanh nghiệp này đã triển khai mô hình tuần hoàn, sử dụng nước thải đã qua xử lý làm nguồn tưới dồi dào cho cây xanh, phục vụ cho các dự án công ích, khu công nghiệp khác. Trước kia thì là dùng bằng nước sạch, còn đâu bây giờ sẽ là dùng bằng cái nước tái chế thì tôi thấy là mang lợi ích nhiều về cho công ty. Đấy, mà giảm chi phí nhiều về nguồn nhân lực thì nó đảm bảo được cho là tiết kiệm được thu nhập nhiều cho công ty. Tôi thấy là công việc này cũng phù hợp với các chị em phụ nữ mình, không vất vả mà làm nó cũng không bị áp lực đấy trong công việc. Nước và bùn thải được sử dụng tuần hoàn đã góp phần tiết kiệm chi phí, đồng thời mở ra hướng kinh doanh mới cho doanh nghiệp. Như hiện tại, bây giờ tất cả các doanh nghiệp và phương pháp xử lý nước thải sinh hoạt là xử lý ra với chất lượng nước từ cột A hoặc cột B, sau đó mới đưa ra môi trường. Thì đấy là một cái bài toán mà chúng ta đầu tư một lần, và thế là chúng ta vẫn phải tiếp tục đầu tư thêm cả hóa chất để tất cả vận hành cả cái hệ thống nữa. Thì chúng ta khá là tốn kém. Nhưng mà nếu như chúng ta là tái sử dụng được cái nước đó để đưa vào tưới toàn bộ hệ thống cây xanh của cả một cái diện tích mà lớn của 10-15%, thậm chí là ví dụ như trường học là có những nơi là 50-70% diện tích cây xanh, thì chúng ta cần một lượng dinh dưỡng, cần một lượng nước tưới rất là nhiều, và chúng ta khấu trừ được cái chi phí đó vào trong cái việc đầu tư ban đầu, và tính trong cái khoảng thời gian lợi ích của 10-15 năm ấy, thì tôi nghĩ rằng là việc đầu tư này hoàn toàn là có lợi, mang lại những lợi nhuận mà có thể tính toán ra được. Trong số nhiều nguồn thải thì dự án Laser Pond hướng tới mục tiêu cụ thể là tuần hoàn nước thải lên trước hết. Mỗi một cái cá nhân, mỗi một cái doanh nghiệp nhỏ hay là mỗi một cơ sở đều có thể thực hành kinh tế tuần hoàn trong cái phạm vi của mình. Nếu như chúng ta coi rằng là bản thân nước thải cũng là một cái nguồn tài nguyên và nó chứa trong đó những cái các cái giá trị có thể sử dụng được trong một cái mục đích khác, thì điều đó cũng đã là theo cái tiếp cận kinh tế tuần hoàn rồi, có thể được nhân rộng cho các cái doanh nghiệp nhỏ khác, là cái đối tượng có thể nói là rất là phổ biến trong cái cơ cấu phát triển doanh nghiệp ở Việt Nam. Không phải là chỉ là tiết kiệm một cái số lượng nước nhất định nào đó, mà nó thay đổi cả một cái tư duy của doanh nghiệp và cộng đồng. Không chỉ thực hiện tại doanh nghiệp, mô hình cũng được triển khai ở cộng đồng mà trực tiếp tại công viên trải nghiệm Pandora. Đến cuối năm 2023, mô hình thí điểm giáo dục về tuần hoàn nước hoàn thành sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho các em nhỏ. Ngoài mục tiêu giảm lượng nước thải, tuần hoàn tài nguyên, tạo sinh kế cho người lao động, nâng cao nhận thức cho cộng đồng, thì dự án này còn là minh chứng cụ thể góp phần vào những thay đổi của luật về tài nguyên nước trong thời gian sắp tới. Qua đó, vai trò của các nhà khoa học tham gia xây dựng nền khoa học tổng hợp, thích ứng với biến đổi khí hậu được đề cao. Trong cái quá trình triển khai thực hiện kinh tế tuần hoàn thì chính phủ cần phải hoàn thiện các cơ chế chính sách như thế nào để có thể kết nối được với các doanh nghiệp, kết nối được với người dân, và chính phủ phải làm thế nào để có thể khuyến khích được cái nền kinh tế tự cường và phát huy được cái tính năng động, sáng tạo của cộng đồng doanh nghiệp, kết nối được các tư duy sáng tạo từ các nhà khoa học. Từ những số liệu của chương trình thí điểm, các nhà khoa học hướng tới mục tiêu phát triển dựa trên phương thức kết hợp giữa các nhà như nhà khoa học, nhà doanh nghiệp hay nhà trường để tối ưu kết quả đạt được. Chúng tôi đã có vạch ra những cái chương trình rất cụ thể. Về mặt phương án kỹ thuật, chúng tôi vẫn tiếp tục giải pháp tiến hành các cái nghiên cứu để tìm ra những cái tối ưu. Đồng thời với góc độ là doanh nghiệp thì chúng tôi vẫn đang có những cái phối hợp. Hiện nay phối hợp với doanh nghiệp cho chúng tôi rất nhiều các cái thông tin rất quý để biết được yêu cầu cụ thể của doanh nghiệp.
Số liệu của Ngân hàng Thế giới cho thấy ô nhiễm nước có thể gây thiệt hại cho Việt Nam tới 3,5% GDP vào năm 2025. Nếu thực hiện tốt các mô hình tuần hoàn thì không chỉ doanh nghiệp được hưởng lợi mà còn góp phần giảm tổn thất lên GDP quốc gia, mang lại lợi ích cho hàng triệu lao động cũng như xây dựng tư duy, hành động cho thế hệ mai sau.